Cô gái ơi, ai là người truyền cảm hứng cho bạn? One, two. Có một cô gái dùng những ký ức về ngôi nhà đầu tiên của mình để đặt tên cho kênh YouTube của cô ấy. Her 86 Square Meter, nghĩa là 86 mét vuông của cô ấy. Một cái tên gợi nhớ đến căn nhà nhỏ mà cô và gia đình từng sống. Vài khán giả lầm tưởng chủ nhân của Her 86 Square Meter tên là Thủy Đào. Thực ra cô ấy tên là Thủy, còn Đào là họ. Năm nay Thủy vừa tròn 29 tuổi. Quyển sách trước mình đã giới thiệu về một nàng thơ cung sử nữ, còn nàng thơ lần này là nàng thơ cung nhân mã nha. Cô ấy từng sinh ra và lớn lên ở Hà Nội, sang Đức du học từ năm 19 tuổi, tức là vào khoảng 10 năm trước, tại đất nước mà mẹ cô đã từng sinh sống và làm việc. Và cũng đã từng kể cho Thủy nghe rất nhiều về nước Đức ngay từ khi còn rất nhỏ. Vẽ tranh, yêu thích mèo và động vật, thích làm thủ công, thích nhiếp ảnh, thích lang thang trong rừng, thích những buổi sống bình minh bên đống lửa bên bìa rừng, thích trồng cây, là một quyển tự điển sống về thảo mộc và cây cỏ, thích tự tay làm những lọ thảo dược và tinh dầu. Thủy Đào đích thị là một Mori girl rồi.还要多远才能进入你的心？还要多久才能和你接近？咫尺远近却无法靠近的那个人，也等着和你相遇。环游到星星，怎么可以拥有你？ Thủy vừa chuyển nhà đến sống ở bên cạnh bìa rừng. Do đó, không gian sống của cô ấy càng ngày càng gần với thiên nhiên thơ mộng hơn.
có một bí mật mà từ nãy đến giờ mình chưa bật mí cho mọi người đó. Đó là Thủy không sống một mình đâu. Ai bảo lấy chồng, sinh con rồi thì không còn được là nàng thơ nữa. Người ta vẫn còn là nàng thơ đây này, ông Hoàng Dũng ạ. Chẳng phải như câu hát của Hoàng Dũng trong nàng thơ: em không còn là nàng thơ, anh cũng không còn là nhạc sĩ mộng mơ. Nhưng Thủy Đào vẫn sống một cuộc sống của nàng thơ đó thôi. Tất cả những hình ảnh này đều là do chồng của cô quay cho cô đó. Thật là hạnh phúc phải không? Thủy có một cô con gái nhỏ tên là An, mới 3 tuổi. Cô bé cực kỳ dễ thương luôn. Cô bé có đôi chân mày cong vút và đôi mắt đen láy hút hồn. Đôi bàn tay nhỏ ngây ngô nhưng không kém phần khéo léo, chắc là thừa hưởng từ mẹ rồi. Và từ đó trên đường đời của Thủy lại có thêm một người bạn đồng hành nhỏ xíu. Đi đâu cũng có mẹ có con, đi đâu cũng có một bé An bên cạnh. Giống như cái tên của cô bé, luôn mang đến sự bình yên. Khi có người khen bé An ngoan và thông minh, Thủy trả lời là cô học thêm một câu nói, đó là thay vì đào tạo trẻ em để đáp ứng kỳ vọng của người lớn, chúng ta hãy đào tạo người lớn để hiểu rõ nhu cầu tâm lý, tình cảm và sự phát triển của trẻ em. Thủy không phủ nhận mình đặt kỳ vọng ở đứa con gái 3 tuổi bé bỏng của mình rất nhiều, đôi khi còn yêu cầu cao hơn cả bản thân nữa. Thủy nói, mình muốn con mình biết đúng sai, muốn con mình nói rõ ràng trong khi vốn từ và cảm xúc chưa đầy đủ, muốn con biết kiểm soát cảm xúc, muốn con phải có thái độ tốt, muốn con tự làm việc nhà. Về cơ bản, mình muốn con mình phải là một người lớn tí hon hoàn hảo, với trái tim ngây thơ của một đứa trẻ. Đó là điều bất khả thi. Kỳ vọng vào con cũng tốt thôi, nhưng kỳ vọng quá cao, quá lâu mà không kèm theo sự kiên nhẫn, tình yêu và sự khích lệ chỉ khiến con sau này trở thành một người thất bại.
Thời gian là thứ quý giá nhất mà bố mẹ có thể dành cho con mình.